tôi là Vashna Thiên Kim. Chào mừng các anh chị và các bạn đã quay trở lại với Vashna Podcast, nơi chúng ta cùng quan sát thời cuộc, con người và vận động của thế giới qua một lăng kính rộng hơn. Có dữ kiện, có lịch sử, có địa chính trị, có tâm linh cổ đại, có khoa học hiện đại và sau cùng có một câu hỏi rất căn bản. Trong một thế giới ngày càng biến động, con người sẽ sống ở đâu, nương tựa vào đâu và chuẩn bị điều gì để có thể đi qua những năm tháng sắp tới. Các anh chị thân mến, có một câu thành ngữ rất quen thuộc mà Kim nghĩ hầu như ai trong chúng ta cũng từng nghe. Thuyền to thì sóng lớn. Trước đây đó, khi ta nghe câu này, ta cảm thấy như một lời ví von. Thì người càng làm lớn, càng đứng ở vị trí cao, thì càng nhiều áp lực, vậy thôi. Nhưng có một điều, câu thành ngữ đó cũng muốn chúng ta hiểu, rằng khi sóng đủ lớn, đôi khi chính con thuyền to lại là cái dễ bị lật trước. Và trong giai đoạn này, Kim nghĩ câu nói ấy không còn là ví von nữa đâu. Nó đang mô tả rất thật trạng thái của thế giới ngày hôm nay. Anh chị thử nhìn quanh mà xem. Người dân lao động thì đang thu hẹp phạm vi sống của mình lại, thu nhỏ từng chút một để giữ được đời sống giữa cơn bão giá. Còn người cầm lái thì phải giữ cho cả con thuyền không bị vỡ giữa cái dòng nước đang chảy xiết. Giữ doanh nghiệp, giữ dòng tiền, giữ con người, giữ vị thế, giữ cho cái đầu của mình còn đủ tỉnh táo để ra quyết định đúng, khi mà mọi biến số cùng lúc đều đang thay đổi. Quy mô, nó từng là lợi thế, nhưng trong thời kỳ biến động, quy mô cũng đồng nghĩa với việc chi phí lớn hơn, trách nhiệm lớn hơn và mặt hướng sóng cũng rộng hơn. Cho nên, thuyền càng to, sóng đánh vào càng mạnh. Nhìn bề ngoài thì đây là hai câu chuyện khác nhau, nhưng nếu quan sát kỹ hơn, chúng lại đang được nối với nhau bằng một dòng chảy của thời cuộc. Bây giờ chúng ta đi vào phân tích nhé. Khi mà chi phí sống tăng, tầng trung lưu mất dần cái phần dư tài chính, thì phần dư mỏng đi, sức mua yếu lại. Sức mua yếu thì doanh nghiệp không còn tăng trưởng dễ như trước. Và khi doanh nghiệp bị ép thì áp lực tái cấu trúc, cắt giảm, tối ưu vận hành sẽ quay ngược lại vào cái thị trường lao động. Vòng tròn ấy thì khép lại ngay trên đầu chính tầng lớp trung lưu. Nói cách khác, sự suy yếu của tầng trung lưu và áp lực ngày càng nặng lên những người cầm lái không phải là hai vấn đề tách biệt. Chúng là hai mặt của cùng một quá trình điều chỉnh. Vì vậy, tập podcast ngày hôm nay, Kim sẽ chia sẻ với anh chị về phân tích trong góc nhìn của mình, từ những dấu hiệu của một tầng lớp trung lưu cũ đang dần suy yếu, đến những áp lực ngày càng rõ đối với các doanh nghiệp và những người cầm lái, từ vàng, dầu mỏ, điện, AI, cho đến sức mua, việc làm và dòng tiền. Để ta có thể nhìn rõ hơn một bức tranh chung, để thấy vì sao trong kỳ tái cấu trúc này, cả người lao động lẫn người đang điều khiển những con thuyền lớn đều đang cùng bước vào một giai đoạn mà không ai còn được phép chủ quan. Và Kim muốn bắt đầu từ World Cup năm nay. Nghe qua thì có vẻ lạ, một tập podcast nói về tầng lớp trung lưu, nhà đầu tư, doanh nghiệp, AI, vàng, dầu, điện và một thời kỳ tái cấu trúc toàn cầu, thì tại sao phải bắt đầu bằng bóng đá cơ chứ? Nhưng bởi vì chính ở cái World Cup năm nay, Kim nhìn thấy một hình ảnh phản chiếu rất rõ sự rạn nứt của thời đại này. Nên chúng ta cùng nhau
hãy nói về cái mối bận tâm chung của cả thế giới trong những ngày gần đây và đang diễn ra ở hiện tại này, anh chị nhé. Chúng ta đều phải đồng ý với nhau rằng là suốt nhiều thập kỷ qua, World Cup là một trong số ít khoảnh khắc khiến cho người ta có cảm giác thế giới vẫn còn một điểm chung để tất cả cùng nhìn về cùng một hướng. Đúng không ạ? Kim vẫn nhớ trong ký ức của mình, cứ đến mỗi kỳ World Cup, nhịp sống xung quanh lại trở nên thay đổi. Người rất mê bóng đá thì khỏi nói rồi, nhưng ngay cả người không xem bóng đá thường xuyên cũng sẽ biết đội nào đang đá, ai gây bất ngờ, ai bị loại, hay ai thắng một trận khiến cả đất nước phải thức trắng đêm. Quán xá thì mở muộn hơn, bạn bè hẹn nhau xem chung, rồi trẻ con mặc áo đội tuyển, người lớn thì tranh luận về một quả penalty, một bàn thắng, một pha bỏ lỡ mà nhiều năm sau nhắc lại vẫn còn thấy tiếc. Đó là cái đẹp của thể thao. Trong một thế giới vốn đã quá nhiều khác biệt, thì thể thao từng tạo ra một khoảng nghỉ. Anh có thể khác tôi về ngôn ngữ, tôn giáo, chính trị, thu nhập, quốc tịch, nhưng trong 90 phút chúng ta vẫn có thể cùng hồi hộp trước một trái bóng tròn lăn trên mặt sân cỏ. World Cup ở tầng cảm xúc, nó từng là một loại ngôn ngữ chung của toàn thế giới. Nhưng World Cup năm nay lại cho chúng ta một cảm giác rất khác biệt. Vì đây là kỳ World Cup lớn nhất lịch sử, 48 đội, 104 trận đấu, 3 quốc gia đồng chủ nhà là Mỹ, Mexico, Canada, rồi 16 địa điểm đăng cai. Một ngày hội bóng đá khổng lồ, nhưng càng lớn, nó lại càng làm lộ rõ ra những vết nứt rất rõ của thời đại. Ngay trước thềm khai mạc, Reuters đã đưa tin rằng khách sạn và hàng không ở Mỹ không nhận được cú hích du lịch như nhiều người từng kỳ vọng. Lượng đặt phòng khách sạn trung bình tại các thành phố đăng cai ở Mỹ chỉ tăng khoảng 0,5% so với cùng kỳ. Hiệp hội khách sạn New York thậm chí cắt dự báo doanh thu liên quan đến World Cup lên tới 60%, và một số khách sạn lớn phải giảm giá phòng. Trong khi đó, vé rẻ nhất cho một số trận ở New York và Miami có thể gần khoảng 1.000 đô một vé đấy, chưa tính tiền máy bay, visa hay khách sạn và chi phí di chuyển giữa các thành phố. Anh chị thấy có nghịch lý không? Chúng ta đã chứng kiến các quốc gia từng tranh nhau giành cái quyền đăng cai, vì đó là cơ hội vàng để thu hút khách quốc tế, tăng trưởng kinh tế và phát triển hình ảnh quốc gia. Vậy mà kỳ World Cup lớn nhất lịch sử này tổ chức ở một trong những thị trường tiêu dùng mạnh nhất hành tinh, ngay cả khách sạn và hàng không cũng không thể bùng nổ. Vậy chuyện gì đang xảy ra? Thực tế đó, anh muốn đi xem một trận bóng đá trực tiếp, anh không chỉ cần có tình yêu với bóng đá, anh cần tiền vé, cần visa, cần vé máy bay, khách sạn, thời gian, rồi khả năng di chuyển qua nhiều thành phố, có khi là nhiều quốc gia. Anh cần một mức thu nhập đủ rộng để dám nói ok, được, mình dành một cái khoản cho cái trải nghiệm này. Một ngày hội từng mang cảm giác đại chúng, giờ cũng đang bị lọc bởi khả năng chi trả rất là rõ ràng. Tuy nhiên, vấn đề không chỉ là World Cup đắt đỏ hơn hay phức tạp hơn. Vấn đề là khi ở một sự kiện quy mô lớn như vậy, nó không còn chỉ chở riêng bóng đá nữa. Nó chở cả kỳ vọng thương mại, hình ảnh quốc gia, hạ tầng, an ninh, bất ổn xã hội, địa chính trị và niềm tin của người dân. Đó là lý do mà vì sao World Cup được nhìn như là một con thuyền lớn của tập hôm nay. Và nó cũng không chỉ có câu chuyện về chi phí. Chúng ta sẽ đi sâu hơn để bóc tách. Ở Mexico City, hình ảnh còn cho chúng ta thấy rõ hơn về cái mặt bất ổn của xã hội còn đang bị che giấu. Zócalo, quảng trường trung tâm của thành phố, được chuẩn bị thành không gian fan festival của FIFA. Màn hình lớn, ngày hội, truyền thông, bóng đá, du khách quốc tế. Đó là tất cả những gì mà một thành phố đăng cai muốn cho thế giới nhìn thấy. Nhưng cũng chính ở quanh khu vực ấy
lại là lều trại của các giáo viên đang đình công, là các cuộc tuần hành biểu tình, là người lao động, nông dân, các nhóm xã hội đang tận dụng ánh sáng của World Cup để nói về lương, về hưu trí, sinh kế và điều kiện việc làm. Một bên thì là hình ảnh đất nước muốn xuất hiện thật đẹp trước thế giới, còn một bên là hình ảnh đời sống lao động thật sự đang phải trải qua trong u ám và đang dần đánh mất hy vọng. Và vấn đề này không chỉ của Mexico, nó cũng là vấn đề ẩn chứa của rất nhiều xã hội hiện nay, giống như tại Pháp vừa qua, dường như chỉ chờ cái điều kiện để bùng phát. Ở Mexico, họ biểu tình ở quy mô rất lớn, hàng nghìn người đổ ra đường. Nổi cộm nhất đó là gia đình của những người đã bị mất tích, là những người cha, người mẹ đi tìm con. Ở trong một quốc gia cuồng nhiệt bóng đá, họ đang phải dùng chính niềm đam mê của mình như là một cơ hội để được lắng nghe, để thu hút sự chú ý của thế giới về cuộc khủng hoảng hơn 130.000 người mất tích trong sự thờ ơ và che đậy của giới chức địa phương như họ đang nói trên sóng truyền hình. Anh chị hãy thử hình dung điều đó mà xem. Một thành phố tưng bừng chuẩn bị cho bữa tiệc thể thao lớn nhất thế giới. Còn những người mẹ thì cầm ảnh con mình, mong thế giới đừng chỉ nhìn vào sân vận động mà quên đi những con người đã biến mất ngoài đời sống trong một sự bất công và bất bình đẳng xã hội. Đây là một hình ảnh đau đớn, nhưng nó lột tả được phần nào về thế giới hiện nay. Bóng đá vẫn rất đẹp, thể thao vẫn còn đó sức mạnh của sự kết nối sâu sắc. Các cầu thủ vẫn xứng đáng được nhìn như những con người thi đấu bằng tài năng, bằng kỷ luật và mồ hôi của họ. Nhưng chính vì thể thao đẹp, chính vì World Cup từng là một trong những nơi hiếm hoi khiến cho con người cảm thấy còn có điểm chung, nên khi những nỗi đau xã hội tràn vào cả không gian ấy, ta cần phải hiểu rằng chuyện này không còn là một vài rắc rối tổ chức thông thường. Khi xã hội còn nhiều niềm tin, thể thao có thể là nơi mọi người gặp nhau. Nhưng khi xã hội đã mất dần niềm tin, thì thể thao trở thành sân khấu để người ta giành lấy ánh sáng cho nỗi đau của mình. Thể thao vốn được hứa hẹn là một vùng trung gian, nằm ngoài những toan tính chính trị và sự bất công. Ít nhất trong cảm xúc, nó còn cho con người một nơi để tạm gác lại những khác biệt lớn hơn. Nhưng ở thế giới bây giờ đã căng thẳng đến mức những khác biệt ấy không còn có thể đứng bên ngoài sân cỏ nữa. World Cup vẫn là bóng đá, nhưng nó không còn chỉ là bóng đá thôi nữa. Nó đã trở thành những vết nứt của thế giới cùng hiện ra một lúc, như chi phí sống, bất ổn xã hội, khủng hoảng niềm tin, quyền con người, địa chính trị, khí hậu, truyền thông và lợi ích kinh tế. Và nếu ngay cả một ngày hội tưởng như đại chúng, trung gian và giàu cảm xúc nhất cũng không còn thoát khỏi sự phân tầng, chi phí, chính trị hóa và bất ổn xã hội, thì đời sống bình thường của tầng lớp trung lưu và những người đang gánh trên vai những hệ giá trị lớn, họ sẽ còn bị ép đến mức nào? Nếu một trải nghiệm đam mê cũng đã trở thành một bài toán tiền bạc, visa, an ninh và niềm tin, thì nhà ở, giáo dục, y tế, công việc, doanh nghiệp, đầu tư và sinh kế sẽ còn nặng nề đến đâu? Đây không phải là câu chuyện giàu nghèo theo kiểu đối lập mà chúng ta thường sử dụng nữa, mà nó là câu chuyện của một thế giới đang tái định nghĩa lại mọi thứ, nơi không ai có thể thật sự đứng ngoài. Chỉ là mỗi tầng lớp thì sẽ bị thử thách ở những cái điểm khác nhau. Như những người trung lưu thì bị thử thách bởi cảm giác an toàn, còn những người làm ăn lớn thì bị thử thách ở khả năng kiểm soát và sức chịu đựng của mô hình vận hành. Và xã hội thì bị thử thách ở một câu hỏi rất nền tảng, rằng khi những không gian duy nhất còn lại với những lời hứa hẹn về sự kết nối con người cũng đã bị xâm chiếm bởi toan tính và bắt đầu rạn nứt, thì con người còn dựa vào đâu để giữ niềm tin, giữ sinh kế và giữ khả năng vượt qua thử thách?
Từ World Cup, Kim muốn đưa anh chị trở lại với đời sống gần hơn, bởi vì World Cup là phản chiếu của một thực trạng xã hội đang diễn ra. Còn ngoài cuộc sống của chúng ta, những con thuyền lớn cũng đang bị bủa vây bởi những cơn sóng. Tài sản, doanh nghiệp, nhà máy, khoản vay, dòng tiền, hệ thống nhân sự và cả khả năng ra quyết định của người cầm lái. Khi ở mức độ thuận lợi thì quy mô là lợi thế. Quy mô lớn nghĩa là thị trường rộng hơn, tài sản nhiều hơn, vị thế mạnh hơn, huy động nguồn lực cũng dễ hơn. Nhưng khi thời cuộc đổi chiều, chính cái quy mô đấy lại trở thành mặt hướng sóng rộng hơn. Một doanh nghiệp lớn không thể dừng lại đột ngột. Một nhà máy cũng không thể nói hôm nay thế giới bất ổn quá, nên hãy để cho tôi nghỉ vài tháng nhé. Và một người đang nắm giữ nguồn tài sản lớn không thể ra quyết định với tâm thế giống như một người chỉ có một khoản tiết kiệm nhỏ. Người cầm lái không chỉ phải chịu trách nhiệm với bản thân mà còn với nhân sự, khách hàng, đối tác, với ngân hàng, gia đình, uy tín và cả với những người đang đặt niềm tin vào mình. Cho nên đặt câu chuyện bóng đá sang một bên, Kim muốn cùng anh chị nhìn vào 3 con sóng đầu tiên đang đánh rất mạnh ngay lúc này. Con sóng thứ nhất là tài sản. Và biểu hiện rõ nhất lúc này, chúng ta cần nhìn vào giá vàng. Trong nhiều năm, với rất nhiều gia đình Việt Nam, vàng không chỉ là một tài sản đầu tư. Nó thường là lớp phòng thủ cuối cùng, là khoản để dành cho con đi học, cho cha mẹ đau ốm lúc tuổi già, cho lúc công việc có chuyện, cho một cơ hội làm ăn, hoặc đơn giản là để gia đình cảm thấy mình vẫn còn một điểm tựa. Còn với người trung lưu thì sao? Vàng, tiền tiết kiệm, một căn nhà, một mảnh đất, một khoản tích lũy, thì tất cả những thứ đó tạo nên cảm giác an toàn. Nhờ có chúng, người ta mới dám chi tiêu, mới dám đầu tư cho con cái, dám nghĩ tới chuyện mở rộng đời sống. Nhưng khi chính những tài sản phòng thủ ấy biến động mạnh, thì cảm giác an toàn lập tức bị bóp nghẹt. Mấy ngày qua đó, vàng quốc tế vừa có những cú chỉnh giá rất thê thảm. Nó chạm vào vùng thấp nhất trong khoảng 6 tháng, rồi đứng lại quanh mức ở hơn 4.000 đô một ounce. Ở trong nước, giá vàng cũng có những phiên rơi rất mạnh. Có lúc chỉ ở trong một ngày, một lượng vàng bốc hơi vài triệu đồng. Với người đứng ở ngoài thì đó chỉ là một nhịp giá, nhưng với những người đang có tài sản thật, cảm giác sẽ lại khác hẳn. Một người chỉ có vài chỉ vàng thì lo một kiểu, còn một người giữ vài chục lượng, vài trăm lượng, lại thêm bất động sản, thêm khoản vay, thêm doanh nghiệp và một dòng tiền phải xoay mỗi tháng, thì cái lo nó phải theo kiểu hoàn toàn khác chứ. Đấy, các anh chị thấy là tài sản càng lớn thì mọi quyết định càng nặng. Giữ thì sợ còn xuống, mà bán thì sợ bán đúng ngay đấy, mua thêm thì lại sợ kẹt thanh khoản, mà không làm gì thì lại sợ mình đang bị động. Đó là áp lực của người có tài sản trong một thời kỳ mà mọi thứ biến động liên tục, đến cả nơi trú ẩn cũng không còn cho người ta cảm giác an toàn, bình yên và ổn định như trước nữa. Trong tập podcast 13 và 15 của đầu năm nay, khi quan sát trục La Hầu kế đô đối chiếu với dòng chảy của thị trường, Kim có chia sẻ với anh chị một quan sát vào thời điểm đó, mà ở thời điểm đó là lúc vàng đang ở mức rất cao. Thì Kim đã nói vàng sẽ bước vào một chu kỳ giảm giá sớm, rồi nó sẽ dao động lên một chút rồi lại rớt xuống sâu hơn, và nó sẽ rớt liên tục từ cái thời điểm đó cho đến cuối năm. Kim đã dự báo rằng từ khoảng tháng 11 trở đi của cuối năm nay thì mới có cơ hội thấy vàng bắt đầu lên, và lúc đó mới là lúc mà các anh chị nên dự trữ. Giờ thì mình vẫn thấy nó đang đi đúng cái quỹ đạo được dự báo. Vàng đang xuống và vẫn tiếp tục xuống giá. Đến City cũng vừa hạ mục tiêu giá vàng ngắn hạn xuống chỉ còn 40.000 đô. Nhưng Kim nhắc lại, chuyện vàng hôm nay không phải là để bàn với các anh chị
rằng nên mua hay nên bán. Kim nhắc lại vì cùng một chu kỳ ấy, nó đang chỉ ra cho chúng ta thấy những điều lớn hơn nhiều. Điều quan trọng không nằm ở chuyện đúng hay sai của một nhịp giá, mà nó nằm ở cái xu hướng phía sau. Khi quá nhiều người cùng lúc hỏi phải giữ tài sản thế nào cho yên, thì thật ra họ đang hỏi về một thứ khác. Họ đang nói về sự an toàn. Và với người trung lưu, khi những lớp tài sản phòng thủ ấy lung lay, họ sẽ giữ tiền lâu hơn, chi tiêu chậm hơn, ít dám mạo hiểm hơn. Cái phần dư dành cho tiêu dùng, dành cho học hành, du lịch, chăm sóc sức khỏe thì cũng bị siết lại. Nói cách khác, biến động tài sản không chỉ nằm trên bảng giá, nó đi thẳng vào hành vi tiêu dùng của cả một tầng lớp. Còn với người có tài sản lớn, câu chuyện lại lộ ra một điều khác. Tài sản nhiều không phải lúc nào cũng đồng nghĩa với thanh khoản tốt. Có người nhìn trên giấy tờ rất giàu có, nhưng khi thị trường chậm lại, vàng lao dốc, bất động sản khó bán, mà khoản vay vẫn đến hạn, chi phí vận hành vẫn phải trả đều, thì cái khó không còn là chuyện có nhiều tài sản hay ít, mà nó có thể là một sự sụp đổ rất nhanh chóng. Nhưng đó mới chỉ là con sóng đầu tiên. Không phải chỉ là giá vàng lên hay xuống đâu, mà là cái lớp tài sản từng giúp con người ta thấy an toàn, nó đang bắt đầu mất đi sự chắc chắn của nó. Với tầng lớp trung lưu, nó khiến cho người ta co cụm lại, hẹp dần khả năng xoay sở. Còn với người cầm lái thì sao? Nó sẽ biến thành bài toán thanh khoản, nợ vay, thế chấp và cả chiến lược đầu tư. Rồi con sóng thứ hai, nó là chi phí vận hành. Ở đây ta phải nhìn sang giá dầu. Chúng ta đã chia sẻ với nhau nhiều, nhưng ở trong những cuộc chiến chưa thấy hồi kết thúc đó, vẫn luôn có những diễn biến khiến cho chúng ta phải quan sát và nhìn nhận lại thận trọng. Vì khi nó càng kéo dài, chúng ta càng phải gánh chịu nhiều thêm những hậu quả nếu không tự chuẩn bị cho mình trước những bước đi. Mọi người có thể thấy căng thẳng chiến sự leo thang ở Nga, ở Mỹ, Iran, câu chuyện ở eo biển Hormuz, rồi giá Brent quanh khoảng 92,98 đô một thùng, WTI quanh 90,10 đô một thùng. Nghe thì cứ như những mẫu tin quốc tế ở xa xôi, nhưng có lẽ với những người làm kinh doanh, nó không xa vời chút nào. Bởi một biến động ở Hormuz có thể không làm cho người nghe podcast sáng mai thấy là có sự ảnh hưởng gì đó. Nhưng với những người đang có hàng ở trên biển, đang nhập nguyên liệu, đang phải ký hợp đồng giá cố định, thì nó có thể khiến họ phải nhức đầu và suy tư. Hãy thử ví dụ, một chủ xưởng đã ký đơn từ hơn 3 hay 6 tháng trước. Họ không thể gọi cho khách hàng mà nói rằng: xin lỗi, Trung Đông đang căng thẳng quá, tôi phải tính lại giá cả hay đơn hàng. Hoặc một doanh nghiệp nhập khẩu không thể nói với ngân hàng rằng: hãy cho tôi trả chậm thanh khoản nhé, vì cước vận tải, bảo hiểm hàng hải, tỷ giá và nguyên vật liệu đang lệch khỏi kế hoạch rồi. Vậy cho nên ta thấy rằng hợp đồng thì vẫn phải giao, lương vẫn phải trả, máy vẫn phải chạy, khách hàng thì vẫn đòi đúng hạn. Nhưng phần an toàn trong mô hình kinh doanh thì đang bị bào mòn từng chút một. Đó là cách mà chính trị đang bước vào đời sống thật. Mà đâu chỉ có thế, cùng lúc đó, anh chủ xưởng nhìn lên dây chuyền và bắt đầu lo lắng về điện. Vì mùa khô này, ngành điện đang phải đi vào vận động các nhà máy tránh giờ cao điểm. Rồi anh phải lo về tỷ giá, vì đồng đô mạnh lên là giá vốn nhập hàng của anh bị đội theo. Rồi khoản vay ngân hàng mà anh đã ký bảo lãnh bằng chính căn nhà của mình. Và sáng hôm sau, bước vào xưởng, anh không được phép để lộ ra một nét lo lắng nào trên mặt, dù đêm qua anh gần như là trằn trọc. Đây là chỗ mà nhiều người rất dễ hiểu lầm. Họ nhìn người giàu, nhìn những người làm chủ, rồi nghĩ giàu vậy thì cần gì phải mà lo, có kinh tế rồi, có nhiều tài sản
đứng ở vị trí cao như thế mà, thì đâu phải lo đến cơm ăn áo mặc. Nhưng với Kim không nghĩ như vậy. Người làm công, họ có nỗi lo của người làm công, còn người cầm lái, họ có nỗi lo khác. Họ phải mang cả con thuyền đi theo vào trong giấc ngủ của mình. Mỗi một quyết định sai của anh, có thể đó không chỉ còn là tiền của anh, mà nó là bữa cơm của mấy trăm gia đình. Người có tiền thì có bài toán của riêng người có tiền, và có cái khó theo một cách khác. Đây chính là điều đáng chú ý của thời kỳ này, bởi rất ít thứ thật sự còn xa. Vì một eo biển xa vẫn có thể ảnh hưởng đến giá vốn của một doanh nghiệp ở Việt Nam hay bất kỳ nước nào. Một quyết định lãi suất ở Mỹ có thể làm thay đổi tâm lý của những người giữ vàng ở châu Á. Rồi một xung đột chính trị có thể khiến một hợp đồng bình thường trở thành một bài toán rủi ro. Thế giới giờ đây không còn tách thành từng ngăn gọn gàng nữa. Địa chính trị, tài chính, năng lượng, việc làm và tiêu dùng đang chạm vào nhau. Và khi chúng chạm vào nhau, áp lực không chỉ nằm ở cấp chính phủ hay tập đoàn lớn, nó đang đi xuống từng nhà xưởng, cửa hàng, từng gia đình trung lưu, người đang vay vốn, người đang trả lương, người đang lèo lái để con tàu có thể đương đầu với những cơn sóng lớn. Ở con sóng thứ 3, ta đi phân tích về hạ tầng. Ở đây, ta sẽ lấy điện làm ví dụ. Và đây cũng là vấn đề mà Kim sẽ còn dành riêng một tập để ta phân tích và thảo luận sâu hơn. Vì ở trong tương lai gần, điện không chỉ trở nên quan trọng trong chuyện phát triển kinh tế, mà nó sẽ gắn rất chặt với sinh kế, với sức khỏe, với thiên tai, với khả năng vận hành của cả một xã hội. Nhưng hôm nay, Kim chỉ chạm vào ở một điểm. Đó là điện, nó là sức chịu tải thật của tăng trưởng. Anh chị có biết, đợt nắng nóng khắc nghiệt vừa rồi đã đẩy phụ tải điện lên mức rất cao. EVN và MSMO đã cho biết, ngày 25 tháng 5, công suất đỉnh của hệ thống điện quốc gia đạt 57,120 MW, tăng 13,5% so với cùng kỳ. Lượng điện tiêu thụ trong ngày thì đạt 1,171 tỷ kWh, vượt kỷ lục năm trước tận 5,3%. Những con số ngành điện thì nghe rất là khô khan, nhưng nếu đặt cạnh tham vọng tăng trưởng của Việt Nam, con số ấy sẽ trở nên rất đáng để suy ngẫm. Chúng ta đang nói rất nhiều về cơ hội, về FDI, dịch chuyển chuỗi cung ứng, công nghệ cao, bán dẫn, trung tâm dữ liệu, AI, chuyển đổi xanh. Những cơ hội đó là có thật, rất rõ ràng, nhưng cơ hội không tự biến thành năng lực. Một nhà máy không chạy bằng những lời hay về triển vọng. Nó cần điện ổn định, cần lịch sản xuất không bị đảo, kho lạnh không bị gián đoạn, đơn hàng thì được giao đúng hẹn, và những người khách nước ngoài cần tin rằng ta đủ cái sức bền và đủ cái năng lượng để duy trì những cái tiến độ mà người ta cần và những cái khối lượng mà họ sẽ muốn đầu tư. Một trung tâm dữ liệu cũng vậy. Nó không sống bằng khẩu hiệu chuyển đổi số, mà bằng nguồn điện ổn định, hệ thống làm mát, an ninh, hạ tầng, nhân lực và khả năng vận hành gần như không được phép đứt một giây. Cho nên điện không còn chỉ là chuyện riêng của ngành điện. Điện lại là một câu hỏi của mọi tham vọng tăng trưởng. Anh muốn nhà máy, muốn data center, muốn AI, muốn FDI. Trước hết thì phải hỏi, hệ thống của anh có chịu nổi tốc độ ấy không? Đây là điểm mà Kim nghĩ nhiều người hay nói một cách quá vội vã. Ta nói Việt Nam có cơ hội, đúng. Đang được chú ý, đúng. Có vị trí, dân số, sự ổn định tương đối và vai trò trong chuỗi cung ứng mà
thế giới đang tái thiết lập. Cũng đúng, điều này Kim cũng nhìn nhận và phân tích nó ở một vài tập trước rồi. Nhưng muốn đi xa thì chỉ cơ hội thôi chưa đủ. Mình phải có điện, có nước, có logistics, có nhân lực, có sức khỏe của người lao động, có năng lực quản trị và có khả năng giữ cho cả hệ thống chạy ổn khi mà nhu cầu tăng vọt. Nếu không được như thế, cơ hội chỉ nằm trên những trang phân tích dự phòng. Và người cảm nhận điều này nhanh nhất nhiều khi không phải là người ngồi đọc báo cáo, mà chính là những người đang vận hành nhà máy, vận hành kho lạnh, vận hành các dây chuyền sản xuất từng giờ. Càng làm lớn thì người ta càng thấm cái đáng sợ không chỉ là chi phí tăng, mà cái đáng sợ là không biết biến số nào sẽ tiếp tục tạo nên những cú hích bất ngờ. Nhưng các anh chị thân mến, đó mới là sóng trên mặt thị trường. Còn có một lớp sâu hơn nữa là khi chính mặt nước quanh con thuyền cũng đã bắt đầu đổi thay. Đó là đất đai, khí hậu, dòng người di tản và môi trường sống biến đổi. Khi những thứ từng được xem là nền cố định của đời sống cũng đang trở thành biến số, thì câu chuyện không còn chỉ là doanh nghiệp lãi bao nhiêu, vàng lên hay xuống, dầu tăng hay giảm, mà câu chuyện trở thành con người có còn được sống, làm ăn, tích lũy và giữ tài sản trên một nền đất ổn định nữa hay không. Cho nên Kim muốn mời anh chị nhìn vào vài dữ kiện gần đây. Đầu tháng 6 này, miền Nam Philippines vừa hứng một trận động đất mạnh 7,8 độ Richter. Theo cập nhật của AP, ít nhất 47 người đã thiệt mạng, 688 người bị thương, hơn 45.000 người phải rời nơi ở và hơn 12.600 căn hộ bị hư hại. Nghe thì có vẻ như chuyện thương cảm của Philippines thôi, nhưng hãy nhìn rộng hơn một chút. Philippines, Indonesia, Nhật Bản, Đài Loan và cả Đông Nam Á, rồi vành đai Thái Bình Dương, đây đâu phải là những vùng xa lạ với chúng ta. Đây là không gian địa lý của châu Á, nơi có chuỗi cung ứng, có cảng biển, nhà máy, lao động, thị trường, giao thương. Một cú rung của mặt đất ở một nơi, nó không chỉ là thảm họa nhân đạo ở nơi đó, mà nó nhắc ta rằng nền địa chất, khí hậu, môi trường sống của cả khu vực này đang trở thành một phần rủi ro mà chúng ta không còn được phép xem nhẹ. Ngày trước, nói tới rủi ro, doanh nghiệp thường nghĩ tới thị trường, vốn, nhân sự, cạnh tranh. Bây giờ thì chúng ta phải nghĩ thêm, thời tiết có cực đoan hơn không? Nước có dâng lên? Hay cảng có bị gián đoạn không? Công nhân có đến được nhà máy không? Rồi một khu vực đang rất thuận lợi cho sản xuất, thì 5 năm nữa nó có còn thuận lợi được như vậy không? Đây là điểm mấu chốt. Cơ hội dịch chuyển chuỗi cung ứng về châu Á, về Việt Nam là có thật, nó đang diễn ra. Nhưng cơ hội nào cũng đi kèm một giá trị phải quản trị. Đó là cái giá mà mình phải quản. Tính đến cuối năm 2025, Việt Nam có khoảng 478 khu công nghiệp, diện tích chừng 146.000 hecta. Kế hoạch đến năm 2030 là mở rộng lên khoảng 600 khu công nghiệp, với tổng diện tích lên khoảng 181.000 hecta. Không chỉ vậy, số cụm công nghiệp cũng được dự kiến tăng từ khoảng 1.100 lên 2.000 cụm, thêm khoảng 29.000 hecta đất. Đó là một bức tranh rất lớn. Nó nghĩa là nhiều việc làm hơn, nhiều nhà máy hơn, nhiều nguồn FDI hơn, nhiều cơ hội hơn. Nhưng cũng có nghĩa là nhiều điện hơn, nhiều nước hơn, nhiều vận tải hơn và nhiều khí phát thải hơn, rồi nhiều áp lực lên đất đai, y tế, giao thông, trường học, nhà ở công nhân và sức khỏe cộng đồng cũng cần phải được quan tâm nhiều hơn. Quản trị tốt, công nghiệp hóa là cơ hội.
Còn quản trị không tốt, nó sẽ thành áp lực sinh thái và hệ lụy cho cả một cái nền sức khỏe rất là lớn. Mà ở Việt Nam, câu chuyện không khí đã không còn là cảnh báo xa. Theo Tổ chức Y tế Thế giới và UNICEF, ô nhiễm không khí gây ít nhất khoảng 70.000 ca tử vong mỗi năm ở Việt Nam và làm giảm tuổi thọ trung bình khoảng 1,4 năm. 70.000 người mỗi năm và 1,4 năm tuổi thọ bị rút ngắn. Đó không phải là con số của một buổi sáng Hà Nội mờ đục. Đó là sức khỏe bị bào mòn và suy giảm theo năm tháng. Không khí xấu không làm cho người ta đổ bệnh ngay, nhưng nó đi vào phổi, vào giấc ngủ, vào tim mạch, vào sức bền của người lao động, vào trí óc của người tri thức, vào khả năng tập trung của trẻ nhỏ và vào năng lượng của người phải ra quyết định mỗi ngày. Một xã hội ô nhiễm không chỉ mất cảnh quan, mà nó mất dần đi sức bền sinh học của con người. Mà khi sức bền ấy giảm, mọi thứ khác sẽ giảm theo, như năng suất, khả năng học tập, khả năng phục hồi, khả năng giữ bình tĩnh trong những quyết định khó. Đó là lý do mà Kim nói, người cầm lái thời này không chỉ phải quản trị dòng tiền, họ còn phải quản trị con người trong một môi trường sống đang âm thầm bào mòn chính con người ấy mỗi ngày. Một doanh nghiệp tính được giá vốn, nhưng rất khó tính hết cái giá của một đội ngũ mất ngủ, mệt mỏi, hô hấp kém, thần kinh căng thẳng hay con cái cha mẹ bệnh tật nhiều hơn. Mà đó là loại chi phí không hiện lên trên báo cáo tài chính, nhưng nó sẽ ăn ngầm vào năng lực vận hành của cả hệ thống. Rồi tới đất đai và sinh kế. Kim không cần nhìn ở đâu xa, Hà Nội đang cho chúng ta một ví dụ rất gần. Những năm tới đây, Hà Nội sẽ bước vào chu kỳ tái thiết đô thị rất lớn, như mở đường, chỉnh trang đô thị, cải tạo chung cư cũ, rồi tái cấu trúc dân cư, phát triển các trục không gian mới. Đây là một đô thị lớn, sớm muộn mà chúng ta cần phải làm. Không thể có một thủ đô hiện đại nếu hạ tầng mãi bị nghẽn, chung cư cũ mãi xuống cấp, không gian công cộng thì thiếu, đường xá thì quá tải. Nhưng mỗi cuộc tái thiết lớn đều có một câu hỏi rất khó, là sau khi bản đồ được vẽ lại thì sinh kế của con người sẽ đi về đâu? Anh chị hãy nhìn vào vài con số sẽ thấy quy mô của việc này không hề nhỏ. Riêng ở dự án vành đai 1 đoạn Hoàng Cầu - Voi Phục tại Giảng Võ có gần 800 phương án giải phóng mặt bằng được phê duyệt. Hàng trăm phương án đã bàn giao, nhưng cũng còn hàng trăm phương án chưa bàn giao. Có những căn hộ đã nhận tiền và nhận nhà tái định cư nhưng vẫn chưa rời đi, và đã có những trường hợp bị cắt điện, cắt nước, rồi cái rào thì bao lại xung quanh để thúc đẩy việc bàn giao mặt bằng. Và ở ô Chợ Dừa cũng có gần 600 phương án giải phóng mặt bằng, hàng trăm căn hộ tái định cư được bố trí và có hơn 100 phương án được lập kế hoạch cưỡng chế. Kim không nhắc những con số này để đứng về một bên nào trong hồ sơ pháp lý cụ thể, mà điều Kim muốn nói là mỗi con số giải phóng mặt bằng không chỉ là một ô đất trên bản đồ. Đằng sau đó là một gia đình, một thói quen sống, một dòng khách quen, một cửa hàng nhỏ hay một lối đi, một vị trí kinh doanh, và nó là một mạng lưới sinh kế đã được tích lũy qua nhiều năm. Hôm nay Kim nhắc đến câu chuyện này vì cũng có nhiều người nhân viên của Kim ở Hà Nội, họ cũng đang ở trong hoàn cảnh như thế. Có những gia đình đã từng có mặt đường, có cửa hàng, có khách quen, có dòng tiền đều mỗi ngày. Nhưng mà khi quy hoạch đến, họ có thể được đền bù, được bố trí một căn hộ tái định cư. Trên giấy thì họ vẫn có tài sản đó, thậm chí là cái chỗ ở mới có thể sạch hơn, cao hơn, hiện đại hơn và rộng rãi hơn nữa. Nhưng cái mất ở đây không phải là một cái căn nhà, mà cái mất là tệp khách hàng quen, là thói quen mua bán, là toàn bộ cái sinh kế gắn với một không gian sống cụ thể. Vì bây giờ
họ có nhà mới nhưng không còn cửa hàng, có tài sản nhưng mất dòng tiền, có chỗ ở nhưng mất kế sinh nhai. Đây là một điểm mà không mấy ai nói về tái định cư. Nhà ở là một phần, nhưng đời sống không chỉ là chỗ ngủ. Đời sống còn là cách kiếm tiền, cách con cái đi học, cách người già đi khám bệnh, cách một cửa hàng tồn tại nhờ vị trí, cách mà một cộng đồng nương vào nhau. Và không chỉ là những dự án về đường phố, riêng trục đại lộ cảnh quan sông Hồng được nói tới như một trong những dự án chỉnh trang đô thị lớn nhất của thủ đô, với phạm vi tác động tới khoảng 247.000 người và hơn 70.000 hộ dân. Thành phố cũng nhấn mạnh rằng tái định cư không chỉ là bố trí lại quỹ đất hay căn hộ, mà phải gắn với tái thiết cộng đồng, đảm bảo sinh kế và môi trường sống lâu dài. Những câu nói này rất quan trọng, vì nếu chỉ thay nhà cũ bằng nhà mới mà không tái thiết được sinh kế thì con người vẫn bị mất nền sống. Nếu chỉ có căn hộ mà không có dòng tiền, người dân vẫn bất an. Nếu chỉ có bồi thường mà không có cách để chuyển nghề, chuyển vị trí kinh doanh, chuyển cộng đồng, thì tài sản nhận được có thể sẽ bị tiêu dần đi theo thời gian, còn sinh kế thì không tự quay lại. Đây chính là chỗ mà ta nói thuyền to thì sóng lớn trở nên rất thật. Không phải anh có nhiều tiền hơn, mà vì anh có nhiều thứ gắn chặt vào một vị trí, một mô hình, một chuỗi vận hành hơn. Khi nền đất ấy đổi, toàn bộ mô hình phải đổi theo. Và khi nhìn rộng hơn, những tranh luận gần đây quanh con số hơn 800.000 người cũng cho thấy một điều: dù thông tin di dời hàng loạt khỏi nội đô đã được đính chính là không chính xác theo cách hiểu chốt cứng, thì chính quyền Hà Nội cũng thừa nhận tái cấu trúc đô thị, tái cấu trúc dân cư và cải tạo nhà ở là một định hướng lớn trong những năm tới. Sẽ có khu vực phải giải tỏa, rồi có khu vực phải tái thiết, có khu vực phải di dời, và có khu vực được tái định cư tại chỗ hoặc nơi khác. Nói cách khác, bản đồ sống của con người đang được vẽ lại. Và trong khi đó, thế giới cũng đang chứng kiến một dòng dịch chuyển con người rất lớn. Theo UNHCR, đến cuối năm 2025, thế giới có khoảng 117,8 triệu người bị buộc phải rời bỏ khỏi cái nơi ở vì xung đột, chiến tranh, bạo lực, đàn áp hoặc vi phạm nhân quyền. Trong đó có khoảng 68,7 triệu người là người di dời ngay trong chính quốc gia của họ. Nói cách khác, cứ khoảng 70 người trên trái đất thì có một người đang bị buộc rời khỏi nơi mà mình sinh sống. Anh chị để con số đó đi qua bản thân mình một chút. Hãy ngẫm 1/70. Đó không chỉ là câu chuyện nhân đạo ở đâu đó xa xôi nữa. Khi mà con người phải rời khỏi nơi sống thì lao động đổi, chi phí xã hội đổi, áp lực nhà ở cũng thay đổi, cấu trúc thị trường cũng đổi theo. Dòng người đi tới đâu, giá thuê, nhu cầu y tế, giáo dục, thực phẩm ở đó sẽ thay đổi theo. Và chiến tranh thì không chỉ làm cho con người chết và thành phố bị đổ nát, mà chiến tranh sẽ làm cho đất bị nhiễm độc, rừng cháy, nước bẩn và khí quyển thêm gánh nặng. Riêng cuộc chiến ở Ukraine, Reuters đã từng ghi nhận ước tính khoảng 237 triệu tấn CO2 tương đương phát sinh thêm kể từ khi xung đột toàn diện nổ ra. Chúng ta không đang nói những điều này để chỉ nhìn nhận nó như là một kịch bản tồi tệ, mà chúng ta phải thành thật với nhau rằng nếu các cuộc chiến tiếp tục leo thang, nếu một cuộc đối đầu lớn hơn thật sự xảy ra, thì thứ thay đổi sẽ không chỉ là ở trên bản đồ chính trị, mà đó là không khí sống trên chính trái đất của chúng ta. Ô nhiễm có thể khiến cho chuyện thở, một cái chuyện tưởng chừng như tự nhiên nhất, sẽ trở thành một gánh nặng thật sự trong đời sống hàng ngày. Các anh chị đã có từng suy nghĩ đến điều này chưa? Chuỗi cung ứng thay đổi, dòng người di cư, giá lương thực, năng lượng, vận tải biến động.
Và khi chúng thay đổi cùng một lúc, chủ thể chịu áp lực không chỉ là chính phủ mà là từng gia đình, từng doanh nghiệp, từng người cầm lái đang cố giữ cho hệ thống của mình khỏi bị tan vỡ. Đây mới là tầng biến loạn sâu hơn. Khi nền tảng ấy lung lay, người trung lưu không chỉ co cụm lại vì túi tiền bị ép, mà còn vì cảm giác an toàn của cả đời sống bị mài mòn. Người có tài sản thì không chỉ lo tài sản bị mất giá, mà còn lo nó có thể tạo ra dòng tiền hay không, có còn che chở được gia đình trong một môi trường sống mới hay không. Còn người cầm lái thì lo cho con người của mình có còn đủ sức làm việc không, khách của mình có còn đủ sức mua, hay chính mình có còn đủ sự tỉnh táo để quyết định trong một thế giới thay đổi quá nhanh hay không. Vì vậy, câu hỏi của thời kỳ này không còn chỉ là làm sao để duy trì hoặc kiếm tiền nhiều hơn. Câu hỏi là sống ở đâu, làm gì, giữ gì, nên bỏ cái gì và chuẩn bị năng lực nào để không bị cuốn khỏi chính nền sống của mình. Đến đây, Kim muốn nối sang một con sóng khác. Nếu đất đai, khí hậu, ô nhiễm, di cư và chiến tranh đang làm môi trường sống bên ngoài thay đổi, thì AI sẽ làm môi trường làm việc bên trong chắc chắn thay đổi. Chúng ta cũng đã phân tích về điều này cũng vài tập trước rồi. Một bên là nền đất dưới chân con người, một bên là bậc thang đi lên của con người. Và khi cả hai cùng bị biến đổi, tầng trung lưu không chỉ bị ép vì tài chính, mà sẽ bị ép ở cả nơi ở, sinh kế, sức khỏe và con đường nghề nghiệp của ngày mai. Và con sóng cuối cùng Kim muốn phân tích trong podcast tập này đó là về AI. AI đang dần đổi lại cả thị trường lao động. Rất nhiều công việc xử lý thông tin, viết lách, tổng hợp, làm báo cáo, chăm sóc khách hàng cơ bản, nhập liệu, phân tích bước đầu, những việc từng là cánh cửa để một con người trẻ có thể bước vào tầng lớp trung lưu, đang bị AI chặn lối. Ngay bây giờ, nó đang diễn ra. Kim không nói AI sẽ thay thế tất cả công việc của con người, nhưng những việc lặp lại, những việc chỉ dựa vào thao tác, những việc không cần sự hiện diện sâu của một con người thì sẽ ngày càng bị đe dọa. Và điều đó đặt ra một câu hỏi rất lớn. Trong thời đại sắp tới, đâu là những công việc mà con người vẫn thật sự cần đến con người? Và chúng ta cần chuẩn bị gì để không bị vận hành trong lớp áo của những quy chuẩn về một tầng lớp trung lưu đã suy yếu? Kim nghĩ câu trả lời có lẽ nằm ở chính những gì gắn với ý nghĩa của một con người thật sự mà máy móc không thể thay thế được. Những gì gắn với cảm xúc, với sức khỏe, với sự chăm sóc, với khả năng phục hồi và với sự hiện diện thật sự của những con người, thì đó chính là tương lai. Bởi máy móc đo được chỉ số, phân tích được dữ liệu, đưa ra được gợi ý, nhưng máy móc không thể thay thế trọn vẹn một con người đang ngồi bên cạnh một con người khác, giúp họ thở lại, bình tĩnh lại, ngủ được hay hiểu cơ thể của mình và tìm lại sự cân bằng bên trong. Bệnh viện thì là rất cần thiết, công nghệ y tế cũng rất cần thiết, nhưng không phải vấn đề nào của con người thời này cũng giải quyết được bằng thuốc hay máy móc. Có một khoảng trống rất lớn nằm ngay ở giữa bệnh viện và đời sống hàng ngày. Đó là khoảng trống của sự phục hồi, của giấc ngủ, của một hệ thần kinh quá tải, của một hệ thống mà cơ thể mỏi mòn vì sống trong áp lực của sự thay đổi. Và đó cũng là lý do mà Kim lựa chọn đi sâu vào việc sẽ xây dựng nền móng cho một hệ sinh thái mới, một lực lượng con người có thể đồng hành, nâng đỡ và phục hồi sức khỏe toàn diện cho cộng đồng trong cái thời đại tái cấu trúc này. Đó là ấp ủ của Kim, để lắp vào đúng cái khoảng trống mà máy móc tự nó không chạm tới được, như thiết kế một lối sống, thực hành, hơi thở, cảm xúc, sự hiện diện và năng lực tự phục hồi từ bên trong. Với Kim,
đây cũng sẽ là một lối ra cho tương lai. Khi AI sẽ thay thế rất nhiều những thao tác, những công việc, thì giá trị của con người sẽ dồn về những nơi mà con người vẫn làm được sâu sắc nhất. Đó là chăm sóc, nâng đỡ, đồng hành, phục hồi và giúp cho nhau trở nên tốt đẹp hơn. Đó vừa là một nhóm công việc khó bị thay thế nhất, vừa là một nhu cầu rất lớn mà rồi đây tương lai rất nhiều người sẽ cần đến trong thời đại hỗn mang này. Bởi Kim tin rằng sau giai đoạn tái cấu trúc mạnh mẽ hiện tại, như đã phân tích ở trên, chất lượng không khí ô nhiễm khi hàng loạt chuỗi cung ứng thay đổi và mọc ra mới, thì chất lượng sức khỏe của con người chắc chắn sẽ bị ảnh hưởng do cái nền không khí ô nhiễm và nhiều thứ khác. Vậy cho nên, con người sẽ không chỉ cần công nghệ mạnh hơn, nhanh hơn, hệ thống thông minh hơn hay năng suất cao hơn trong tương lai. Con người sẽ phải cần phục hồi toàn diện. Điều này cần phải được đi song song, phát triển song song, và đây là giai đoạn mà chúng ta cần phải đào tạo và chuẩn bị. Không phải đợi khi nước tới chân rồi mới nhảy, đợi khi gục ngã mới chữa bệnh, mà phải để cho mình còn đủ sức sống, đủ tỉnh táo, đủ bình an và đủ năng lực đi tiếp. Đặc biệt là phát triển được năng lực thích nghi, chuyển hóa và tiến hóa cùng môi trường sống tương lai. Anh chị thân mến, chúng ta đã đi qua khá nhiều thứ trong tập của ngày hôm nay. Có vẻ như là một kênh tổng hợp tin tức để các anh chị có thể nhìn cái bức tranh tổng vậy đó. Từ World Cup, vàng, giá dầu, điện cho tới đất đai, ô nhiễm, di cư và AI. Nghe thì mỗi thứ một nơi, nhưng thật ra tất cả đều quay trở về một câu hỏi. Cái câu mà Kim hay hỏi ngay từ đầu tập, đó là giữa lúc mọi thứ xáo trộn như thế này, mình sẽ sống ra sao, sẽ dựa vào đâu và phải chuẩn bị những gì để đi qua được những năm tới. Và sau khi quan sát mọi chuyện, Kim nghĩ câu trả lời cho tương lai không nằm ở chỗ chúng ta đang giàu hay đang nghèo, đang ở trên hay ở dưới. Người mà khó khăn tài chính, họ có cái khổ của họ. Người có nhiều tài sản, người làm chủ, người đang phải gánh vác cả một hệ thống lớn, thì chắc chắn cũng không hề nhẹ đầu đâu. Có nhiều thì phải gánh nhiều. Thật sự là như vậy. Thuyền càng to thì mặt hướng sóng càng lớn. Cho nên sống ở cái thời kỳ này, Kim cảm thấy rất là đồng cảm với mọi tầng lớp xã hội, và đặc biệt là những người phải luôn ở trong trạng thái phải đủ sự tỉnh táo và nhanh nhạy để ra quyết định đúng, những người lèo lái cho mọi thứ. Cho nên Kim hy vọng rằng các anh chị sẽ luôn biết rằng mình cần phải giữ cái gì là đầu tiên cho đúng nhất. Đó chính là sức khỏe của mình. Còn sức khỏe thì còn làm được, còn cái đầu tỉnh táo thì còn có thể quyết định đúng, còn đủ bình tĩnh thì vẫn có thể đối diện với sự thật và những cái sự đổi thay. Chu kỳ này và lần này sẽ rất khác đấy các anh chị ạ. Nó sẽ không thể quay trở về như thời kỳ cũ nữa đâu. Trong chim tinh học Vedic, Kim cũng nhìn được các cái thời kỳ tới. Nó sẽ diễn ra như kiểu hết đợt sóng này sẽ dập tiếp đến đợt sóng khác. Nó sẽ không dừng lại. Người trụ lại được không phải lúc nào cũng là người đứng cao nhất hay có nhiều nhất, mà sẽ là người còn đủ tỉnh táo để biết lúc nào nên giữ, lúc nào nên buông, và lúc nào phải đổi hướng, rồi lúc nào cần phải tìm một bàn tay khác, một cái ngành nghề khác mà nó khả dĩ ở trong tương lai để chuẩn bị ngay từ bây giờ để cùng song song với lại những cái công việc chính của mình từ trước đến nay. Kim cũng muốn gửi thêm một chia sẻ tới những ai đang gánh vác nhiều thứ trên vai của mình.
trong cơn bão này. Thực tế, không ai có thể đi một mình mãi được. Mình che cho nhau một chút, đỡ cho nhau một chút, nhắc nhở nhau, thở lại một chút, giữ cho nhau khỏi kiệt sức thêm một chút, thì lúc bão tan, mình vẫn còn có nhau mà đi tiếp. Vậy cho nên, nếu hôm nay anh chị chỉ mang về một điều từ tập podcast này, Kim mong đó là điều này. Hãy chuẩn bị sớm. Đừng chỉ lo giữ cho mình được nhiều hơn, mà hãy giữ cho đúng, giữ sức khỏe, giữ cái nghề cốt lõi, giữ chữ tín, giữ lấy người tử tế bên cạnh mình, giữ cho cái đầu của mình được tỉnh, và giữ lấy hơi thở của chính mình được đúng với cách mà cơ thể cần. Và đó là những thứ mà không có một con sóng lớn nào có thể dễ dàng cuốn chúng ta đi khỏi vị trí vững chãi mà chúng ta đang đứng và có sự chuẩn bị. Tôi là Vashna Thiên Kim. Cảm ơn các anh chị và các bạn đã lắng nghe Vashna Podcast. Hẹn gặp lại các anh chị trong những tập tới, nơi chúng ta sẽ cùng nhau quan sát tiếp thời cuộc này để chuẩn bị, để chuyển mình và để các anh chị nghe dự báo ở những giai đoạn tiếp theo một cách cụ thể rõ ràng, để chúng ta đều có thể đưa ra những quyết định sáng suốt hơn, vững vàng hơn. Nếu các anh chị cảm thấy những chia sẻ này là hữu ích cho hành trình quan sát và định hướng của bản thân, thì xin phép các anh chị hãy nhấn đăng ký kênh và bấm like cái tập này để YouTube có thể phân phối nhiều hơn đến những cái người cần phải nghe. Đây cũng là một hành động giúp cho kênh có thể phát triển và duy trì miễn phí hàng tuần để có thể cung cấp thêm nhiều thông tin cho các anh chị. Hẹn gặp lại các anh chị tại Vashna Podcast vào mỗi tối thứ 6 hàng tuần.